Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Bạn đã bao giờ thấy người nào đi cúng mà lại nhảy nhót giống như mấy hầu tử hầu tôn của Tề Thiên Đại Thánh? Hay cách chữa bệnh mà chỉ cần rung tay và đẩy trán là hết bệnh? Không chỉ ở trên thế giới, ở Việt Nam chúng ta cũng có rất nhiều chuyện đáng sợ xảy ra hàng ngày mà được camera quay lại. Đôi lúc nó khiến chúng ta bó tay chấm cơm vì quá khó hiểu. Hãy cùng Thế giới hôm nay khám phá hơn 45 hành động đáng sợ của người Việt mà thế giới không thể giải thích được, vô tình được camera quay lại nhé. Ui giời ơi! Chàng trai đã nói, cứ yên tâm, anh đỡ được. Nhảy xuống đi anh tập bơi cho. Nhưng rồi cô gái nhảy xuống thì anh chàng biến mất không dấu vết. Nhiều người bình luận cho rằng chàng trai đã đi đầu thai luôn. Theo bạn có đúng không? Niệm luôn rồi. Chữa bệnh thông thường phải cần đến thiết bị, máy móc y tế và thuốc. Nhưng ở Việt Nam lại có những thần y điều trị bệnh bằng cách quơ tay, thổi gió, thậm chí là đẩy trán, khiến các chuyên gia y tế cũng phải bó tay. What the hell? Không biết anh chàng này có phải người yêu cũ cô dâu không? Đang ăn tiệc mà anh chàng lại có hành động làm mấy người chung bàn tự dưng no ngang và muốn đi về sớm. À, thì ra mày chọn cái chết. Dẫn con đi công viên giải trí chơi, không biết vì sao bỏ con luôn. Để bảo vệ chở đứa bé vừa chạy vừa thông báo. Có ai đi chơi mà bỏ quên con không? Anh chàng ngoại quốc này đã tỏ ra khá ngạc nhiên khi thấy mấy người phụ nữ leo lên tận đỉnh Phan Xi Păng để tập yoga. Liệu nó có khác gì so với việc tập ở nhà không các bạn nhỉ? Diễn biến khác, mọi người đoán rằng vì thích tốc độ nên người phụ nữ đã chọn con đường cao tốc để làm địa điểm tập yoga. Còn các bạn nghĩ sao thì comment cho mình biết nhé. Chàng trai đi mua điện thoại iPhone 16 mới ra nhưng bị cô vợ ngăn cản và không chịu bỏ tiền mua. Thế là hành động của chàng trai khiến ai cũng không thể giải thích được. Rồi, mày xong rồi. Chàng trai tập gym về, tự dưng đi ngang qua và dừng lại trước xào đồ của người ta đang phơi. Để rồi hành động tiếp theo của anh chàng là mọi người không tin vào mắt mình. Ui giời ơi!
Hình ảnh được quay lại tại một ngôi chùa ở Việt Nam, mà người xem không hiểu sao mấy người đi cúng lại nhảy nhót như con cháu của Tôn Ngộ Không. Ôi trời ơi. Ảo thật đấy. Theo mình được biết thì hút thuốc lá dùng chất kích thích và nó tạo nghiệp vì ảnh hưởng sức khỏe của bản thân và người xung quanh, nên thầy tu thường không được hút thuốc. Ý kiến các bạn thế nào? Comment cho mình biết nhé! Nhìn hình ảnh người đàn ông mặc áo mưa ngồi múa võ ngay trên đường, chắc hẳn cả thế giới phải công nhận chỉ có người Việt Nam mới đủ tầm như thế. Vội vàng đi làm nail để ăn đám cưới, cô gái lao vào tiệm nail nguyên cả chiếc xe, làm mấy nhân viên cửa tiệm được phen hú hồn. Ui giời ơi. Có bạn nào tin việc nhập xác là có thật? Comment trong phần bình luận nhé! Theo những người chia sẻ clip, thanh niên này đã bị ông hổ nhập, nhưng hành động và thái độ của ông hổ này lạ quá các bạn à! Có thiếu gì nó có thiếu gì à? Không thôi, tại vì nó gấp quá, không có làm cái thủ được, quan hệ đi. Cái thủ. Thiếu gì? Từ đây. Nhưng mà ông không chịu ăn thịt chính à? Thịt sống à, là thịt sống mà. Quan hệ đi, xa chợ quá. Thịt sống rồi nãy chưa? Anh chịu ơi, dặn ơi. Vậy mình phiên đi, phiên đi. Đi xe bus, nhìn lên thay dán tấm giấy, ghi chữ cấm ăn uống trên xe, hôi tanh. Nhưng sao người phụ nữ lại nấu ăn ngay trên xe? Vậy là cấm dữ chưa các bạn? Hiểu kiểu gì? Không biết cô gái nhìn đường kiểu gì, mà con đường người ta mới vừa đổ bê tông thì cô nàng đã xông thẳng vào, làm người đàn ông chẳng hiểu chuyện gì đang xảy ra. Ngồi bán hàng trong tiệm, cô gái vui mừng vì thấy có khách tới. Nhưng nhìn kỹ lại thì có gì đó sai. Xe ở đây mà khách ở đâu?
Hèn bia nhưng hết tiền, hai cô gái đi xe SH đã có hành động làm ai ai cũng cạn lời giải thích. Rồi rồi, tới công chuyện này. Xin vĩnh biệt phụ. Đến người Việt Nam còn khó hiểu khi thấy cảnh anh đám cưới mà lại khói bụi mịt mù, chẳng khác gì trốn bồng lai tiên cảnh, thì nói gì đến người nước ngoài. Nhìn cách cô gái tập thể dục, nhiều người chắc không khỏi thắc mắc, sao cô ấy có thể tập được như vậy nhỉ? Cùng nhau đi vào tiệm làm đẹp, nhưng không hiểu sao người phụ nữ kéo cửa đóng lại thì bất ngờ cánh cửa lại bể tan tành. Bạn nào biết nguyên nhân thì comment trong phần bình luận nhé. Sao đó được? Sao đó được? Giận hơn là chuyện mà cặp đôi nào cũng trải qua khi yêu đương. Nhưng các bạn nam có khi nào giận và chở người yêu như kiểu anh chàng này? Thì comment cho mọi người biết trong phần bình luận nhé. Sau khi đổ xanh, tài xế ngồi trên xe ô tô đã có hành động không thể giải thích nổi. Thay vì đưa tận tay, người tài xế lại thả tiền xuống đất để người nhân viên tự nhặt lên. Thanh niên không hiểu trưa nắng làm gì mà ra ngoài đường trồng cây chuối, khiến công an ghé vào hỏi thăm, nhưng rồi cũng phải bỏ đi vì quá khó hiểu. Thông minh lắm. Cây quạt tích điện bị cháy, nhưng phản ứng hết sức bình tĩnh của các thành viên trong gia đình mới làm người xem không thể tin nổi. Nhiều lúc, người Việt còn không hiểu huống chi thế giới. Như trường hợp này, trong hoàn cảnh nhà có đám tang, mà mấy người phụ nữ lại hóa thân thành thầy trò đường tanh đi thỉnh kinh. Để làm gì vậy các bạn? Hành động đáng sợ của người Việt nào làm bạn khó hiểu nhất? Nếu bạn đã từng thấy hành động nào còn khó giải thích hơn của người Việt, hãy comment chia sẻ với mọi người nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!